Mỹ vừa công bố số liệu thương vong trong chiến dịch tấn công Iran khi xung đột ngày càng leo thang. Tính đến đầu tháng 2, đã có 373 binh sĩ Mỹ bị thương, phần lớn do các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái của Iran. Trong đó, đa số đã quay lại làm nhiệm vụ, nhưng vẫn có nhiều ca bị thương nặng. Số binh sĩ thiệt mạng được xác nhận là 13 người, bao gồm các vụ tấn công vào căn cứ và một tai nạn máy bay quân sự. Trong khi đó, phía Iran tuyên bố gây thương vong lớn hơn nhiều, nhưng Mỹ chưa xác nhận. Không chỉ tổn thất nhân lực, Mỹ còn mất hàng loạt khí tài như F-15, F-35, UAV và máy bay tiếp nhiên liệu. Giới phân tích nhận định, Iran đang theo đuổi chiến lược chiến tranh tiêu hao, khiến Mỹ chịu áp lực ngày càng lớn trong cuộc xung đột này.